Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia lại đến thăm nhà Sakina như thường lệ. Đây là ngày đầu tiên sau khi cô trở về từ chuyến hành hương Karbala. Sau một hành trình dài, Sakina đã được trở lại căn nhà nhỏ, khu vườn quen thuộc và vòng tay của Hakan. Nhưng niềm vui trong lòng cô vẫn chưa thể trọn vẹn, bởi 3 đứa con còn lại vẫn đang ở chỗ Karim. Sakina đã trở về quê nhà, nhưng một phần trái tim của người mẹ vẫn chưa thực sự trở về cùng cô. Khi nhìn thấy nhiếp ảnh gia, Sakina hỏi: có tin vui gì không? Có lẽ cô đang mong người quay phim sẽ mang đến một tin tức liên quan đến các con. Nhưng anh chỉ đáp: không. Sau đó, nhìn thấy số dưa chuột vừa được Sakina hái trong vườn, nhiếp ảnh gia hỏi: cô định làm dưa chuột muối sao? Sakina gật đầu: đúng vậy, tôi đang cần một ít giấm. Nhiếp ảnh gia nói: đáng lẽ cô nên nói trước khi tôi đến. Tôi đã có thể mua giúp cô rồi. Sakina giải thích: loại dưa chuột này rất thích hợp để làm dưa muối. Anh nhìn xem. Những quả dưa chuột được cô tự tay trồng và chăm sóc trong khu vườn nhỏ. Trong thời gian Sakina vắng nhà, bà Yuda và những người hàng xóm đã giúp tưới nước, nhổ cỏ và bảo vệ cây cối. Nhờ vậy, khi trở về, cô vẫn còn những luống rau xanh tốt để thu hoạch. Đó là những món quà rất bình dị của khu vườn dành cho người chủ vừa trở về sau chuyến đi xa. Nhưng trong lúc chuẩn bị làm dưa muối, Sakina vẫn không thể ngừng nghĩ đến các con. Cô quay sang nhờ nhiếp ảnh gia: anh hãy đến nhà Karim, đón bọn trẻ về giúp tôi. Nhiếp ảnh gia hiểu mong muốn của Sakina. Anh đáp: Karim sẽ không chịu giao bọn trẻ cho tôi đâu. Tốt nhất cô nên tự mình đến đón. Nghe nhắc đến Karim, vẻ mặt Sakina lập tức thay đổi. Cô nói: tôi không muốn gặp Karim. Sau tất cả những mâu thuẫn từng xảy ra, Sakina không muốn tiếp tục đối diện với người đàn ông ấy. Cũng có thể Sakina không muốn những ngày đầu tiên sau khi trở về lại bị phủ đầy bởi căng thẳng và tổn thương. Cô đưa một quả ớt cho nhiếp ảnh gia rồi nói: anh ăn ớt đi. Nhưng nhiếp ảnh gia không để cô chuyển sang chuyện khác. Anh khuyên: cô đừng cứng đầu nữa. Hãy tự mình đi đón các con về. Sakina vẫn im lặng. Cô cúi xuống nhìn khu vườn rồi nói về kế hoạch cho mùa sau. Năm sau, tôi sẽ trồng thêm cà chua, cà tím và ớt. Có thể đó là cách Sakina tự làm mình phân tâm. Bởi đối với Sakina, làm việc luôn là cách để cô vượt qua những suy nghĩ nặng nề nhất. Một lúc sau, cô quay trở vào nhà để chuẩn bị bữa trưa. Hakan vẫn luôn quanh quẩn bên cạnh mẹ. Sau nhiều ngày phải xa Sakina, cậu bé dường như không muốn rời cô dù chỉ một bước. Nhưng Sakina cần rảnh tay để nấu ăn nên nói: Hakan, con sang chỗ nhiếp ảnh gia đi. Nhiếp ảnh gia giang tay gọi: Hakan, lại đây nào. Trong khi đó, Sakina bắt đầu chuẩn bị củi để nướng thịt. Cô xếp những khúc củi lại, châm lửa rồi quay vào nhà để lấy thêm đồ. Nhưng ngay khi Sakina vừa bước vào trong, một tiếng nổ lớn bất ngờ vang lên ngoài sân. Âm thanh mạnh đến mức khiến mọi người giật mình. Sakina hoảng hốt chạy ra ngoài. Đống củi cô vừa nhóm lửa bỗng phát nổ, khiến bụi và những mảnh vụn bắn tung ra xung quanh. Sakina vẫn chưa hết sợ hãi. Cô kể: lúc đó tôi đang cầu nguyện thì bất ngờ nghe thấy một tiếng nổ rất lớn. Cô chỉ xuống nền đất. Đến cả lớp xi măng cũng bị nứt ra. Sakina đưa tay lên ngực rồi nói: tôi sợ đến chết khiếp. Không ai biết chính xác bên trong đống củi có vật gì khiến nó phát nổ. Có thể một vật kín bị nung nóng. Cũng có thể trong số củi có một thứ gì đó không nên bị đốt. Dù nguyên nhân là gì, vụ nổ vẫn khiến mọi người vô cùng hoảng sợ. Nhiếp ảnh gia nhìn khu vực vừa phát nổ rồi hỏi: tại sao cô không dùng vỉ nướng? Anh nói thêm: âm thanh ấy nghe giống như một quả bom phát nổ.
May mắn là lúc đó Sakina đã bước vào nhà. Nếu cô vẫn đang đứng ngay bên cạnh đống củi, hậu quả có thể rất nghiêm trọng. Sau khi bình tĩnh lại, Sakina quyết định không tiếp tục nướng thịt trực tiếp trên đống củi nữa. Cô lấy chiếc vỉ nướng ra và chuẩn bị lại mọi thứ cẩn thận hơn. Khi lửa đã ổn định, Sakina quay trở vào nhà. Cô nhìn Hakan rồi hỏi, con có đói không? Sau đó, cô lo lắng hỏi tiếp, con đã uống nước chưa? Hakan vừa mới khỏi bệnh không lâu. Trong thời tiết nóng bức, Sakina sợ con sẽ bị mất nước hoặc tiếp tục mệt. Chỉ cần thấy Hakan không ăn, không uống hay có biểu hiện khác thường, cô lập tức trở nên bất an. Nhiếp ảnh gia hỏi, cô đã rửa thịt chưa? Sakina đáp, rửa rồi. Sau đó, cô vẫn chưa thể quên tiếng nổ vừa xảy ra. Cô nói, nếu lúc đó tôi đang đứng bên ngoài, hậu quả thật không thể tưởng tượng nổi. Sakina đã trải qua một hành trình rất dài để trở về từ Karbala. Cô vượt qua hàng nghìn km, đi bộ nhiều ngày, chịu đựng cái nóng và những đêm thiếu ngủ. Vậy mà ngay trong ngày đầu tiên trở về nhà, một tai nạn bất ngờ lại suýt xảy ra ngay trong sân. May mắn thay, cô và Hakan đều bình an. Một lúc sau, khi Sakina đang tiếp tục chuẩn bị bữa trưa, bên ngoài bỗng vang lên một tiếng gọi quen thuộc. Người xuất hiện trước cổng là Murat. Nhưng điều khiến Sakina không thể tin vào mắt mình chính là 3 đứa trẻ đang đi cùng ông. Những đứa con mà cô đã mong ngóng suốt từ khi trở về cuối cùng cũng xuất hiện trước cửa nhà. Sakina lập tức gọi, vào trong đi. Cô nhìn từng đứa trẻ rồi nói, lại đây chào mẹ một tiếng nào. Sakina bước tới ôm lấy con gái. Cầu Thánh Allah phù hộ cho con gái của mẹ. Chào mừng con trở về. Murat giải thích. Karim cứ tranh cãi mãi. Ông nói tiếp, chính tôi là người đưa bọn trẻ đến đây. Sakina kể rằng trước đó, nhiếp ảnh gia cũng đã tự nguyện đi đón các con. Nhiếp ảnh gia muốn đưa bọn trẻ về, nhưng Karim không đồng ý. Sau đó, cô nhìn Asam thật kỹ. Sakina đau lòng nói, Asam gầy đi nhiều quá. Murat đáp, thằng bé đang bị bệnh. Ông nói thêm, tôi vẫn luôn chăm sóc bọn trẻ. Không phải Karim đâu. Trong lúc mọi người nói chuyện, Sakina nhìn thấy số kem được mang đến nên nói, cho kem vào trong bát đi. Sau đó, cô nói, để tôi cất phần còn lại vào tủ lạnh. Dù đang xúc động khi gặp lại các con, Sakina vẫn không quên hỏi Murat, ông đã ăn chưa? Murat đáp, ăn rồi. Sau đó, ông buồn bã nói, Karim chẳng quan tâm đến bọn trẻ. Murat thở dài, mà tôi thì cũng đã già rồi. Ông nhìn những đứa trẻ rồi nói, cô cứ nhìn tình trạng của chúng là sẽ hiểu. Chỉ một câu nói ấy cũng đủ khiến Sakina đau lòng. Sakina mời, ông lại đây ăn cơm đi. Nhưng Murat từ chối. Tôi không ăn đâu. Tôi phải đi rồi. Trước khi rời đi, ông dặn, hãy chăm sóc bọn trẻ thật tốt. Trước khi bước ra khỏi cổng, Murat còn nhắc, nhớ đưa Asam đi khám lại nhé. Cậu bé vẫn chưa khỏe. Murat nói, tôi đi đây. Sakina đáp, được rồi, cảm ơn ông đã đưa các con đến. Cô chào, tạm biệt nhé. Sau khi Murat rời đi, căn nhà của Sakina trở nên ấm áp hơn hẳn. Những đứa trẻ chạy quanh nhà. Hakan không còn phải chơi một mình. Còn Sakina cuối cùng cũng được nhìn thấy tất cả các con ngồi cạnh nhau. Cô vui mừng đến mức liên tục trò chuyện, hỏi han và quan sát từng thay đổi nhỏ của chúng. Sakina nhìn hàm răng của con rồi khen, răng của con mọc đẹp lắm. Sau đó, cô kể, Rachel đã xem video chúng tôi đến Karbala. Sakina mỉm cười. Con bé còn nói rằng con cũng muốn được đi. Có lẽ khi xem những thước phim về dòng người hành hương, những lá cờ và khung cảnh tại Karbala, Rachel cũng cảm nhận được một phần niềm vui của mẹ. Sakina rất muốn một ngày nào đó có thể đưa các con đi cùng. Nhưng trước mắt, cô chỉ cần chúng được khỏe mạnh và ở bên cạnh mình. Nhìn thấy con gái có vẻ mệt, Sakina hỏi, con buồn ngủ rồi sao? Sau đó, cô nhìn thấy một đứa trẻ đang định hái cà tím trong vườn nên vội nhắc, đừng hái cà tím nữa. Những quả cà tím vẫn chưa đến lúc thu hoạch. Nếu bị hái quá sớm,
công sức chăm sóc nhiều tháng sẽ bị lãng phí. Sakina lại gọi con gái. Mẹ phải rửa mặt cho con gái của mẹ. Một lúc sau, Sakina đề nghị con đọc thơ cho khán giả nghe. Cô nói, con đọc một bài thơ tặng mọi người đi. Sakina động viên, nào, hãy đọc một bài thơ cho khán giả nghe nhé. Đứa trẻ bắt đầu kể một câu chuyện nhỏ. Một ngày nọ, có một chú thỏ đến gặp chuột con. Chuột con vội vàng chạy vào trong hang. Chú thỏ đứng bên ngoài gọi, ra đây nào, tôi có chuyện muốn nói. Tôi là một chú thỏ hiền lành. Hãy ra đón khách đi chứ. Nghe vậy, chuột con từ từ bước ra khỏi hang. Nó chăm chú nhìn vị khách trước mặt. Đôi tai của chú thỏ rất dài, còn chiếc miệng lại đang há rộng. Chuột con bắt đầu lo sợ và nghĩ, có khi nào chú ấy muốn ăn thịt mình không? Câu chuyện ngây thơ khiến bầu không khí trong nhà trở nên vui vẻ hơn. Sau những tranh cãi, chia xa và lo lắng, cuối cùng nơi đây lại vang lên giọng đọc của trẻ nhỏ. Đối với Sakina, đó có lẽ là âm thanh bình yên nhất mà cô đã chờ đợi từ khi trở về. Một lúc sau, Sakina nhận thấy con trai vẫn có thói quen đi chân trần. Cô muốn tập cho con biết tự mang giày nên nhắc, mang giày vào đi con. Những đứa trẻ đã quen chạy chơi trong vườn mà không mang dép. Nhưng trên nền đất có cành cây, đá nhỏ và nhiều vật sắc nhọn, việc đi chân trần có thể khiến chúng bị thương. Sakina vừa chăm con, vừa tiếp tục kiểm tra khu vườn. Cô đếm, có 4 bông hoa hướng dương. Những bông hoa lớn đang hướng về phía mặt trời, tô điểm thêm màu sắc cho căn nhà nhỏ. Sakina nhìn một khoảng đất khác rồi nói, những hạt giống vẫn chưa nảy mầm. Chỗ này vẫn còn trống. Không phải mọi hạt giống đều phát triển tốt. Một số đã nảy mầm và lớn lên. Một số khác vẫn nằm im dưới đất. Nhưng chỉ cần vẫn còn cố gắng, mùa sau cô có thể gieo lại một lần nữa. Đang trò chuyện, Sakina bất ngờ nhắc đến một câu nói. Không biết các bạn của tôi nghĩ thế nào về câu La Baya. Có lẽ đó là một câu cô từng nghe hoặc nói trong chuyến hành hương. Sakina quay sang gọi, nhiếp ảnh gia à, tôi đang nói với anh đấy. Nhưng sự chú ý của cô nhanh chóng quay trở lại Hakan. Sakina nói, Hakan, hôm nay con vẫn chưa ngủ. Sau khi nghe Ali kể Hakan đã bị ốm 2 lần, Sakina càng quan tâm đến sức khỏe của con hơn. Cô nói, tôi sẽ đưa thuốc của Hakan cho anh. Cô dặn, nếu ngày mai Hakan vẫn không đỡ, chúng ta sẽ đưa thằng bé đi khám. Đối với Sakina, ngày đầu tiên sau khi trở về đã trôi qua với rất nhiều cảm xúc. Ngày mai có thể sẽ lại có những khó khăn mới. Nhưng ít nhất trong hôm nay, căn nhà đã không còn trống vắng. Những đứa trẻ đã trở về. Và Sakina cuối cùng cũng có thể nhìn thấy các con ngủ dưới cùng một mái nhà. Có lẽ đối với một người mẹ, đó mới là sự bình an quý giá nhất. Không phải một cuộc sống không còn khó khăn, mà là sau mọi biến cố, những đứa con vẫn có thể tìm được đường trở về bên mẹ. Kabbalah là hành trình đẹp nhất trong cuộc đời Sakina. Nhưng căn nhà nhỏ này, nơi những đứa trẻ đang quây quần bên cô, mới chính là nơi trái tim người mẹ thật sự thuộc về.